萧炎告别菩提古树，与众人一起修炼天赋，还要忍受常人所不能忍的九转重，并不想与熊战鱼死网破，因此退出为令人仰视的可怕存在。Lúc này, nhìn thấy Tiêu Viêm với dáng vẻ lạnh như băng, đứng giữa không trung, hàng trăm ánh mắt đều đổ dồn về phía anh ấy với vẻ kinh ngạc. Nhất là đám người Hồn Điện và Thiên Minh Tông cảm nhận được khí tức đấu thánh từ người Tiêu Viêm, bọn hắn sợ hãi chẳng nói thành lời. Ngược lại, Dược lão cùng mấy chị em nhìn thấy Tiêu Viêm đã thành công đột phá, thì trên khóe miệng lại khẽ nhếch lên một nụ cười nhẹ nhẹ. Phía xa, đệ tử Tinh Vận Các dẫn đầu là Phong Tôn Giả thấy Tiêu Viêm cũng rất vui mừng, từng tiếng hô mừng rỡ vang lên nói: Tiêu Viêm, thiếu các chủ xuất quan rồi. Ngược lại, đám người Cốt U sau một hồi trố mắt thì gằn giọng âm độc quát: tại sao có thể như thế được? 2 năm trước, tên tiểu tử này mới gần đạt tới đấu tôn đỉnh phong, tại sao bây giờ lại đột phá tới đấu thánh? Đúng rồi, là Bồ Đề Tâm. Khó trách, thảo nào 2 năm gần đây, tiểu tử này hoàn toàn mai danh ẩn tích, hóa ra là đang bế quan đánh sâu vào đấu thánh. Lời hắn vừa dứt thì ở trên cao, Tiêu Viêm đã lạnh lùng đảo mắt nhìn qua chiến trường một lượt. Trong chớp mắt, anh ấy đã bay tới bên cạnh Dược lão đang bị trọng thương. Nhìn bộ dạng thê thảm của sư phụ, đôi mắt Tiêu Viêm trở nên băng lãnh đến đáng sợ. Thấy học trò như vậy, Dược lão khẽ mỉm cười nói: tiểu tử này, ngươi cuối cùng cũng xuất quan, chậm thêm một chút nữa, chắc ngươi thật sự phải nhặt xác cho bộ xương này rồi. Lão sư, xin lỗi người, con đã đến muộn, chuyện tiếp theo cứ giao cho ta đi. Dứt lời, Tiêu Viêm ôm Dược lão bị trọng thương bay về phía xa, để 3 người tiểu y tiên chăm sóc lão sư giúp mình. Thế nhưng, nhìn 3 nữ nhân trước mắt, ai cũng mang thương tích, đặc biệt là Thải Lân, khuôn mặt tái nhợt rỉ đầy huyết sắc, gương mặt Tiêu Viêm lại càng lạnh đi. Ngay lập tức, anh ấy liền đưa đan dược cho 3 người ăn vào. Nhìn Tiêu Viêm, Thải Lân yếu ớt thều thào nói: cẩn thận. Nghe vậy, Tiêu Viêm mỉm cười gật đầu, sau đó anh từ từ ngẩng đầu rồi xoay người lại, đối mặt với 3 tên bán thánh đang tụ lại một chỗ, vẻ mặt đầy cảnh giác. Sự chênh lệch giữa một ngụy thánh như bọn chúng và một đấu thánh chân chính như Tiêu Viêm là một trời một vực. Lặng yên một hồi, Tiêu Viêm nói một câu khiến cả 3 lạnh gáy: phong cảnh ở tinh giới cũng không tồi, các ngươi chôn xác tại đây cũng là một phần mộ tốt. Đáp lại, Cốt U cố tỏ ra cứng rắn, buông lời đe dọa nói: Tiêu Viêm, ngươi đừng có kiêu ngạo, có tin bây giờ ta gọi người trong tộc đến xử lý ngươi không? Nghe vậy, Tiêu Viêm chỉ khẽ nhếch miệng rồi vung tay, không gian xung quanh lập tức bị bóp méo và phong tỏa hoàn toàn, cắt đứt mọi đường lui hay cầu cứu. Biết không còn đường lui, Cốt U gầm lên với 2 kẻ còn lại quát: cùng nhau liên thủ. Dứt lời, cả 3 đồng loạt bộc phát toàn bộ đấu khí, mây đen cuồng phong nổi lên, lần lượt 3 đòn tuyệt sắc từ trên người 3 gã đồng thời tung ra. Nháy mắt, 3 đạo kình phong ẩn chứa toàn bộ sức mạnh của 3 bán thánh, giống như 3 con rồng giận dữ rít gào, lao về phía Tiêu Viêm. Đối mặt với đòn tấn công tất tay đó, Tiêu Viêm vẫn bình tĩnh đến lạ thường, anh ấy chậm rãi giơ bàn tay lên, giọng nói vang vọng khắp không gian: ở thời điểm đột phá tới đấu thánh, ta có chút lĩnh ngộ, hôm nay liền lấy 3 người các ngươi để tế chiêu. Dứt lời, 4 loại dị hỏa khác nhau tuôn ra từ lòng bàn tay, chúng nhanh chóng xoay tròn, hòa quyện tạo thành một vòng tròn 4 màu khổng lồ. Sau đó, vòng tròn chậm rãi xoay chuyển để lộ ra một màu đen sâu thẳm ở trung tâm, một màu đen thuần túy hơn cả hắc động, ẩn chứa bên trong mùi vị của luân hồi. Vòng tròn lửa bay ra, nhắm thẳng vào đòn tấn công của 3 kẻ địch. Giữa không trung, thanh âm hùng hồn mà vang vọng của Tiêu Viêm vang lên nói: chiêu này tên là Phật nộ luân hồi. Lời anh ấy vừa dứt, trong ánh mắt chăm chú của vô số người, một ngọn lửa thật lớn tràn ngập mùi vị luân hồi pha mạnh vào luồng năng lượng kinh khủng của 3 người Cốt U. Hai bên va chạm, uy thế đáng sợ như thiên thạch đụng nhau, nhưng điều làm cho người ta bất ngờ lại là tiếng nổ mạnh trong tưởng tượng cũng không xuất hiện. Khi tiếp xúc với ngọn lửa kia, 3 đạo năng lượng khổng lồ liền nhanh chóng tan rã như băng gặp lửa vậy. Dưới xoáy lửa này, dường như ngay cả không gian đều có dấu hiệu băng liệt. Chỉ ngắn ngủi vài giây, luồng năng lượng khổng lồ kia đã lặng lẽ hóa thành hư vô, biến mất trong mảnh thiên địa này, mà xoáy lửa kia vẫn trôi nổi trên phía chân trời, chậm rãi chuyển động. Nhìn công kích của mình thậm chí còn không lay động nổi xoáy lửa kia, sắc mặt 3 người Cốt U lại lần nữa trở nên khó tin, khẽ lắp bắp hỏi: đây là đấu kỹ gì? Lời mấy tên đó vừa dứt thì phía dưới, Dược lão âm trầm nói: dùng dị hỏa để sáng tạo ra đấu kỹ, tiểu tử này thật biết làm cho người ta kinh ngạc. Khóe mắt Cốt U hơi giật giật liếc về phía Tiêu Viêm đang chắp tay sau lưng, lạnh lùng nhìn họ. Trải qua lần giao thủ này, bọn họ đã hiểu mình hoàn toàn không phải đối thủ của Tiêu Viêm. Vừa dứt lời, Cốt U đã nhanh chóng xoay người hóa thành một đạo lưu quang bay ra phía ngoài tinh giới, mà phía sau hắn, Thiên Minh Lão Yêu và Tam Thiên Tôn Hồn Điện đều vội vàng đuổi theo. Thấy 3 tên này đều chạy trốn, đám cường giả Minh Hà Minh đều sợ đến mức hồn phi phách tán, tất cả vội vàng quay đầu chạy ra ngoài tinh giới. Tiêu Viêm đạm mạc nhìn những bóng người đang chạy trốn kia, anh ấy chậm rãi quát: chuyển. Dứt lời, xoáy lửa khổng lồ trên trời chợt phụt ra một cột sáng màu đen, lặng lẽ xuyên qua không gian giam cầm đám người Cốt U vào bên trong. Trong phạm vi bao quát của cột sáng, có không ít cường giả Minh Hà Minh đen đủi bị cuốn vào bên trong, bọn họ đều kinh hãi phát hiện thân thể mình đang nhanh chóng phân giải dưới loại ánh sáng này. Một số cường giả vội vàng thi triển đấu khí, nhưng khi đấu khí xuất hiện thì sự sợ hãi trong mắt họ lại càng thêm nồng đậm.
bởi vì họ phát hiện khi đấu khí tiếp xúc với cột sáng kia thì cũng từ từ hóa thành hư vô. Nhất thời, những tiếng kêu thảm thiết không ngừng vang lên. Thân thể ba người cốt u được bao kín bởi đấu khí, ánh mắt kinh sợ nhìn ánh sáng màu đen xung quanh. Đấu khí trong cơ thể họ hùng hồn nên vẫn có thể miễn cự chống cự. Thiên Minh Lão Yêu thấp giọng quát, trong giọng nói có chút sợ hãi. Đột phá đến bán thánh nhiều năm như vậy, đây là lần đầu tiên hắn ngửi thấy mùi vị của tử vong. Rất nhanh, hắn vội vàng lên tiếng nói, mau rời khỏi cột sáng này. Dứt lời, ba người thi triển tốc độ lên đến cực hạn, định lao ra khỏi cột sáng. Thấy vậy, Tiêu Viêm lạnh lùng quát, đi được sao? Dứt lời, bàn tay nắm chặt về phía ba người, khoảng không gian nơi đó liền lập tức co lại, giam giữ ba tên đấu thánh kia lại bên trong. Đến đây, đám người cốt u vội vàng công kích không gian ngưng kết kia, nhưng thực lực của họ lại chênh lệch quá xa với Tiêu Viêm, muốn phá tan không gian này là điều không thể. Sợ hãi quá, một tên hô lớn nói, Tiêu Viêm, tha cho ta, sau này Thiên Minh Tông sẽ là thế lực phụ thuộc của Tinh Vận Các. Khuôn mặt Tiêu Viêm vẫn lãnh đạm như cũ, hắn chậm rãi lắc đầu nói, ta đã nói rồi, tinh giới là một nơi chôn xác không tồi. Thấy đầu hàng cũng vô dụng, hai mắt Thiên Minh Lão Yêu đỏ vằn lên, chỉ thấy vô số cột máu đột ngột phun ra từ các lỗ chân lông của hắn, thân thể cũng nhanh chóng phình to ra rồi quát, tiểu tạp chủng, lão phu liều mạng với ngươi. Nói xong, chỉ thấy hai mắt Thiên Minh Lão Yêu đỏ vằn lên, vô số huyết sắc phun ra từ các lỗ chân lông của hắn, thân thể cũng nhanh chóng phình to ra. Thấy vậy, sắc mặt cốt u nhất thời biến đổi, vội vàng lui lại phía sau cùng Tam Thiên Tôn ẩn nấp. Trong những ánh mắt khiếp sợ, thân thể Thiên Minh Lão Yêu nhanh chóng bành trướng, chỉ chốc lát sau đã nổ tung ra như một thùng thuốc nổ, bão năng lượng kinh khủng nhất thời nổi bùng ra, đem không gian ngưng kết kia phá thành mảnh nhỏ. Tiêu Viêm lạnh lùng nhìn luồng năng lượng khổng lồ đang khuếch tán kia, thủ ấn chợt biến đổi, xoáy lửa lại bộc phát ra một lực hút kinh khủng, trực tiếp nuốt trọn tất cả bão năng lượng kia. Khi đạo quang mang kia tiêu tán, hai đạo thân ảnh chợt lao ra ngoài cột sáng như chớp giật, đây rõ ràng là hai người cốt u nương theo lực đẩy của Thiên Minh Lão Yêu tự bạo mà bay ra ngoài. Thấy vậy, ánh mắt Tiêu Viêm phát lạnh, thân hình xuất hiện trước mặt hai người như ma quỷ, hai tay nhẹ nhàng đánh ra một chưởng quát, đứng lại cho ta. Nhìn một chưởng ấn đang nhanh chóng đánh đến, trong mắt cốt u cũng xẹt qua một chút dữ tợn. Đột nhiên hắn kéo mạnh Tam Thiên Tôn bên cạnh, đẩy tên này về phía trước, rồi thân hình mượn lực lùi nhanh về phía sau. Chưởng phong của Tiêu Viêm nhẹ nhàng đánh lên thân thể Tam Thiên Tôn, ngay tại khoảnh khắc tiếp xúc, thân thể tên kia liền đỏ đậm lên, một sức nóng kinh khủng chợt trào ra từ trong người, làm hắn điên cuồng gào thét. Nhưng tiếng gào vừa truyền ra thì ngọn lửa đã trào ra từ thất khiếu, dưới sức nóng kinh khủng như vậy, thân thể Tam Thiên Tôn nhanh chóng hóa thành tro tàn. Thấy một chưởng của Tiêu Viêm kinh khủng như vậy, cốt u cảm thấy lạnh từ đầu đến chân, lẩm bẩm sợ hãi nói, nuôi hổ gây họa. Sớm biết có ngày hôm nay thì lúc trước ta đã trực tiếp thanh trừ tên nhãi này rồi. Lời hắn vừa dứt, Tiêu Viêm thân hình lóe lên, xuất hiện trước mặt cốt u, sau đó đánh ra một chưởng nói, người cũng đi cùng hắn đi. Lời vừa dứt thì cũng là lúc bàn tay Tiêu Viêm sắp chạm tới người cốt u, chưởng phong của Tiêu Viêm cực kỳ mạnh mẽ, nhưng khi bàn tay hắn sắp đánh lên thân thể cốt u thì không gian bên cạnh đột ngột chấn động, một cánh tay khô héo như chỉ có da bọc xương nhanh chóng thò ra từ không gian. Khi cánh tay đen ngòm kia xuất hiện, đồng tử của Tiêu Viêm chợt co rút lại, giật mình nói, đầu thánh của hồn tộc rốt cuộc cũng hiện thân rồi sao? Và liệu rằng tiếp theo tập 172 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.